Xin chào các bạn đã bao giờ cảm thấy bất tiện với cái ổ cắm điện trên tường nhà các bạn chưa? Các bạn cần một cái ổ cắm linh động hơn, đa năng hơn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một cái ổ cắm mở rộng với dây nối dài linh động và có thêm cả cổng sạc USB rất đa năng. Các bạn hãy cùng đón xem nhé!
Video hôm nay đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nhé.